Dốc thế. Đâu lên dốc. Này là ngày 25 tháng 9 em đưa đoàn Tanzania đi xuống hiện trường thăm cá lồng bè của huyện đảo Cát Bà. Biển này. Quảng Ninh đi ở phía này. Nhiều đảo này cũng giống như Hạ Long này. Thì nó là Hạ Long như gì? Kiểu như giống như phía là Hạ Long nó bay ấy. Nó chính là Hạ Long, chẳng qua là mình chia địa giới hành chính tự nhiên nó giống nhau. Bên sát về bên tay trái. Xa đây ra đến cái địa giới trong bên xa. Đấy, ba điều đảo này. Đổ đèo. Thằng Tây đứng đây. Và Plaza. À, chỗ Thịnh ngày xưa đây phải không? À. Nó bây giờ nhà em đây. Ngày xưa mà. Ngày xưa thôi. Ở thuê ở đấy thì. Đây đó là Đây bến đèo đây rồi đấy ạ. Hả?